46.880 ca COVID-19, 17 tỉnh thành vượt ngưỡng 1.000 F0 trong ngày. Ngày 21 tháng 2, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 46.880 ca COVID-19, trong đó Hà Nội dẫn đầu số mắc với 5.477 ca. Đến nay ghi nhận 17 tỉnh thành có số F0 vượt 1.000 ca trong ngày. Tính từ 16 giờ ngày 20 tháng 2 đến 16 giờ ngày 21 tháng 2, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 46.880 ca nhiễm mới, trong đó 19 ca nhập cảnh và 46.861 ca ghi nhận trong nước, giảm 331 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh, thành phố, có 32.975 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước với 5.477 ca mắc mới, tiếp đó là Bắc Ninh 2.582, Phú Thọ 1.908, Quảng Ninh 1.898, Thái Nguyên 1.862, Hải Dương 1.815, Hòa Bình 1.782, Vĩnh Phúc 1.734, Nam Định 1.715, Hải Phòng 1.707, Ninh Bình 1.684, Bắc Giang 1.622, Nghệ An 1.419, Yên Bái 1.280, Thanh Hóa 1.257, Lào Cai 1.181, Thái Bình 1.103, Đà Nẵng 907, Sơn La 860, Bình Định 842, Quảng Nam 842, Tuyên Quang 833, Hưng Yên 799, Thành phố Hồ Chí Minh 797, Quảng Bình 778, Đắk Lắk 720, Lạng Sơn 699, Hà Tĩnh 689, Khánh Hòa 596, Lâm Đồng 477, Cao Bằng 474, Phú Yên 472, Điện Biên 438, Bà Rịa, Vũng Tàu 376, Bình Phước 365, Hà Nam 329, Đắk Nông 318, Quảng Trị 313, Thừa Thiên Huế 245, Bình Dương 224, Lai Châu 214, Cà Mau 204, Kon Tum 152, Hà Giang 151, Bắc Kạn 122, Quảng Ngãi 118, Bình Thuận 98, Kiên Giang 76, Tây Ninh 63, Đồng Tháp 49, Bến Tre 41, Trà Vinh 38, Bạc Liêu 33, Cần Thơ 14, Long An 13, Vĩnh Long 12, Ninh Thuận 12, Sóc Trăng 11, Đồng Nai 8, Tiền Giang 6, An Giang 4, Hậu Giang 3. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Hải Dương tăng 499 ca, Hà Nội tăng 375 ca, Bắc Ninh tăng 222 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 40.164 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.834.373 ca nhiễm, đứng thứ 32 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 28.696 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 2.827.112 ca, trong đó có 2.291.852 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 520.790, Bình Dương 294.139, Hà Nội 203.821, Đồng Nai 100.537, Tây Ninh 89.115. Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 205 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron, trong đó tại Thành phố Hồ Chí Minh 97, Quảng Nam 27, Hà Nội 18, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Kiên Giang 4, Quảng Ninh 20, Thanh Hóa 2, Hải Dương 2, Hải Phòng 1, Long An 2, Bà Rịa, Vũng Tàu 1, Bình Dương 2, Lâm Đồng 1, Ninh Bình 1, Hưng Yên 6, Bình Phước 1, An Giang 1. Về tình hình điều trị, trong ngày có 13.235 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.294.669 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.145 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.454 ca, thở oxy dòng cao HFNC 324 ca, thở máy không xâm lấn 96 ca, thở máy xâm lấn 258 ca, ECMO 13 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 20 tháng 2 đến 17 giờ 30 phút ngày 21 tháng 2 ghi nhận 104 ca tử vong, trong đó Hà Nội 35 ca trong 2 ngày, An Giang 5 ca trong 2 ngày, Kiên Giang 4, Quảng Bình 4, Quảng Nam 4 ca trong 2 ngày, Vĩnh Long 4, Bình Định
3. Đà Nẵng, 3. Đắk Lắk, 3. Hải Dương, 3 ca trong 2 ngày, Lâm Đồng, 3. Nam Định, 3. Thái Nguyên, 3. Thành phố Hồ Chí Minh, 2. Đắk Nông, 2. Đồng Nai, 2. Đồng Tháp, 2. Hà Nam, 2 ca trong 2 ngày, Hải Phòng, 2. Ninh Bình, 2. Sóc Trăng, 2. Trà Vinh, 2. Bà Rịa, Vũng Tàu, 1. Bình Thuận, 1. Cao Bằng, 1. Hà Giang, 1. Khánh Hòa, 1. Lào Cai, 1. Phú Thọ, 1. Phú Yên, 1. Quảng Ngãi, 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 81 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 39.605 ca, chiếm tỷ lệ 1,4% so với tổng số ca nhiễm, xếp thứ 24 phần 225 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 phần 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 649, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 20 tháng 2 có 294.753 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 191.667.067 liều.